Nếu phần 1 của drama Girl Love khiến chúng ta hiểu rằng một chiếc thuyền có thể chìm vì ảnh quay lén hợp đồng hoặc một buổi livestream, thì phần 2 sẽ cho thấy một sự thật còn đáng sợ hơn. Đôi khi hai người trên thuyền vẫn đang ngồi rất yên, nhưng công ty ban tổ chức và fandom đã tự giành nhau cái bánh lái. Kết quả là, nghệ sĩ chưa kịp nói gì, mạng xã hội đã dựng xong 3 giả thuyết, 5 bản phân tích ánh mắt và một tang lễ online cho chiếc couple. Hôm nay chúng ta sẽ đi qua những vụ việc mới hơn, từ một cặp đôi vừa chính thức kết thúc hợp tác, một màn nắm tay khiến ban tổ chức toát mồ hôi, một buổi ký tặng biến thành ca làm việc dài bất tận, cho đến chuyện sinh nhật, nhưng lời chúc nghe giống buổi đánh giá nhân sự cuối năm. Vụ đầu tiên còn mới đến mức chiếc khăn tang của fandom chắc vẫn chưa kịp giao hàng. Ngày 13 tháng 7 năm 2026, GMM TV thông báo Jun Wonwimol và Melnich Nanafas đã thống nhất kết thúc việc hoạt động với tư cách một cặp đôi màn ảnh. Công ty nói, quyết định được đưa ra trên cơ sở thấu hiểu, tôn trọng và cân nhắc hướng phát triển riêng của hai nữ diễn viên. Đây là kiểu thông báo rất chuẩn, công ty không tranh cãi, không kể lể, không ai sai, chỉ có trái tim, fan tự động vỡ thành file nén. Điều khiến câu chuyện nóng hơn là Jun và Melnich trước đó được giới thiệu trong dự án Girl Love mang tên Love's Echoes. Sau thông báo chia cặp, người hâm mộ phát hiện video pilot của dự án không còn xuất hiện trên kênh YouTube chính thức. Tính đến thời điểm hiện tại, chưa có xác nhận rõ ràng rằng phim bị hủy thay diễn viên hay chỉ đang được điều chỉnh. Nhưng Internet mà thấy một video biến mất thì phản ứng còn nhanh hơn mẹ tôi thấy tôi xóa lịch sử trình duyệt. Một bên nói, phim đã bay màu. Một bên cho rằng dự án sẽ thay cặp mới. Một bên mở lại từng buổi livestream để tìm bằng chứng hai người đã có dấu hiệu từ lâu. Dấu hiệu ở đây đôi khi chỉ là một người cười ít hơn 3% so với tuần trước. Muốn hiểu vì sao thông báo này gây sốc, phải nhìn lại cách ngành giải trí Thái Lan xây dựng fixed pair, tức cặp đôi được ghép cố định để cùng đóng phim, dự sự kiện quay quảng cáo và tổ chức fan meeting. Mô hình này rất mạnh, vì fan không chỉ theo một tác phẩm, mà theo cả hành trình của hai diễn viên. Nhưng nó cũng khiến việc đổi bạn diễn bị cảm nhận như chia tay thật, dù trên giấy tờ đây chỉ là thay đổi hợp tác nghề nghiệp. Jun trước đó từng được yêu thích khi đóng cùng Viu Benyapa trong 23,5. Sau đó, Viu được ghép với Mim, còn Jun tiếp tục với Melnich. Mỗi lần sơ đồ couple thay đổi, fandom lại trải qua quy trình quen thuộc. Sốc phủ nhận, đào clip cũ, trách công ty và tuyên bố tôi không ship nữa, trước khi 3 ngày sau tìm thấy một cặp mới. Fan buồn là bình thường, vì họ đã dành thời gian, tiền bạc và cảm xúc cho một hành trình. Vấn đề xuất hiện khi nỗi buồn biến thành quyền đòi hai diễn viên phải tiếp tục làm việc cùng nhau, bất kể họ muốn gì. Thông báo của GMM TV chỉ xác nhận quan hệ hợp tác kết thúc. Nó không xác nhận mâu thuẫn phản bội hay bất kỳ kịch bản cung đấu nào. Nhưng với Internet, hai câu đường hướng nghề nghiệp khác nhau, đôi lúc được dịch thành bộ phim 30 tập có phản diện nội gián và nhạc nền violin. Nếu Jun Melnich là câu chuyện một couple được công ty chính thức tháo biển, thì Linh Orm lại rơi vào tình huống ngược đời, được mời đến sự kiện nhờ sức hút couple, nhưng lại bị yêu cầu đừng hành xử giống couple. Tháng 8 năm 2025, Linh Kwong và Orm Kornafat tham dự Weibo Cultural Exchange Night tại Bangkok. Đây là sự kiện hướng mạnh tới thị trường Trung Quốc, nơi nội dung tình cảm đồng giới trên truyền thông chịu kiểm soát chặt chẽ. Vì vậy, nhiều cặp nghệ sĩ được sắp xếp đi riêng, đứng riêng hoặc hạn chế tương tác quá thân mật trước ống kính. Trong những đoạn video lan truyền từ sự kiện, nhân viên được cho là đã ra hiệu chữ X khi Linh và Orm chuẩn bị bước đi cùng nhau. Orm có khoảnh khắc chững lại, còn Linh vẫn nắm tay và dẫn cô đi tiếp. Bên trong hội trường, hai người cũng được nhìn thấy ngồi cạnh nhau sau khi có sự thay đổi vị trí. Chỉ vài giây thôi, nhưng fandom phản ứng như vừa xem tập cuối phim hành động. Người gọi đó là màn bảo vệ partner cực ngầu. Người cho rằng hai nữ diễn viên khiến ban tổ chức khó xử. Người khác lại hỏi một câu rất hợp lý. Đã mời một cặp đôi đang nổi nhờ chemistry, dùng tên của họ để kéo truyền thông và fan. Vậy tại sao đến nơi lại phải giả vờ hai người vừa gặp nhau ngoài bãi giữ xe? Đây là nghịch lý của kinh doanh couple. Thị trường muốn bán cảm giác gần gũi, nhưng đôi khi lại sợ chính hình ảnh gần gũi đó. Poster có thể đặt hai người sát đến mức chung một vùng không khí, nhưng lên sân khấu thì nhân viên đứng cạnh như trọng tài quyền Anh. Fan được khuyến khích mua vé vì Linh Orm, nhưng máy quay lại phải xử lý họ như Linh và một người quen tên Orm. Người kẹt giữa các giới hạn ấy chính là nghệ sĩ,
Còn fandom thì ngồi nhà tua chậm từng hung hình để xác định ai nắm tay ai trước. Nhưng thử thách lớn nhất của Orm trong năm đó không phải dấu chữ X ở thảm đỏ. Ngày 20 tháng 8 năm 2025, cô tham gia một buổi fan sign tại Trường Sa, Trung Quốc. Sự kiện đáng lẽ là nơi nghệ sĩ ký tặng, trò chuyện và tạo kỷ niệm với fan. Thực tế lại biến thành một ca làm việc dài hơn cả lịch tăng ca mùa báo cáo. Truyền thông khu vực đưa tin fan cáo buộc đơn vị tổ chức bán quá nhiều quyền lợi như ký tên và chụp ảnh cá nhân, khiến chương trình kéo dài nhiều giờ. Orm được cho là đã làm việc hơn 7 tiếng, lịch trình bị quá tải và hiện trường dần hỗn loạn đến mức cảnh sát phải hỗ trợ giữ trật tự. Những hình ảnh Orm bật khóc trên sân khấu khiến fan vô cùng tức giận. Điều trớ trêu là người đang bị quá tải lại phải xin lỗi những người mua vé, trong khi phần kiểm soát số lượng vé, quyền lợi và thời gian vốn thuộc trách nhiệm của đơn vị tổ chức. Đây giống như nhà hàng nhận gấp 3 số khách rồi đầu bếp phải bước ra xin lỗi vì nồi cơm không thể sinh sản vô tính. Channel 3 sau đó cho biết đơn vị tổ chức không tuân thủ nghiêm túc thỏa thuận đã thống nhất, nên phía đài yêu cầu tạm dừng hoạt động trên sân khấu để xử lý. Trường đại học nơi Orm theo học cũng hỗ trợ xe rời địa điểm an toàn và khẳng định trường không liên quan đến ban tổ chức. Orm sau đó thông báo mình an toàn và nhắn fan trở về cẩn thận. Trên mạng, người trách ban tổ chức, người trách công ty quản lý, người lại đặt câu hỏi liệu fan có nên tiếp tục mua quyền lợi giá cao ở những sự kiện thiếu minh bạch. Vụ này cho thấy fandom có thể tạo ra sức mua khổng lồ, nhưng tiền của fan không tự động bảo đảm nghệ sĩ được đối xử tử tế. Một tấm vé có thể ghi 1 phút tương tác, nhưng nếu nhân lên hàng trăm người thì 1 phút đó biến thành cả ngày lao động. Nghệ sĩ mỉm cười trên poster, còn phía sau có thể là cổ tay mỏi, bụng đói và một đội ngũ đang cãi nhau bằng 3 ngôn ngữ. Tiếp theo là drama khiến khái niệm chúc mừng sinh nhật được mở rộng đến mức phòng nhân sự cũng phải bất ngờ. Ngày 21 tháng 12 năm 2025, Charlotte Austin tổ chức tiệc sinh nhật tuổi 27. Engfa Waraha xuất hiện, fan đến đông và không khí ban đầu đúng chuẩn một ngày vui. Sau đó ông Nawat Itsaragrisil, người đứng đầu Miss Grand, bước lên sân khấu để chúc mừng. Nhưng thay vì chỉ nói mạnh khỏe, thành công và bánh kem ít calo, ông công khai nhắc Charlotte phải thay đổi chuyên nghiệp hơn, chú ý cách giao tiếp với nhân viên và không quên những người đã đồng hành từ lúc cô chưa nổi tiếng. Charlotte rơi nước mắt, còn cả hội trường có lẽ đồng loạt trải nghiệm cảm giác đi dự sinh nhật nhưng ngồi nhầm buổi họp kiểm điểm. Tranh cãi bùng lên ngay sau đó. Một số người cho rằng người quản lý có quyền nhắc nhở nghệ sĩ, nhất là khi đã góp công xây dựng sự nghiệp. Nhưng nhiều người phản đối việc góp ý công việc ngay trên sân khấu trước hàng nghìn fan và đúng ngày sinh nhật. Theo họ, nếu vấn đề đã tồn tại, nó nên được giải quyết trong một cuộc họp riêng. Ông Nawat sau đó giải thích rằng Charlotte đã được nhắc nhiều lần và ông muốn cô điều chỉnh để phát triển lâu dài. Engfa nói cô cũng bất ngờ, không nghĩ sự việc sẽ diễn ra như vậy và đã gặp Charlotte để động viên. Từ đây, fandom Englot lại bị kéo vào, dù trọng tâm không hẳn là mối quan hệ giữa Engfa và Charlotte. Fan Charlotte chỉ trích công ty. Một số người kêu gọi để cô hoạt động độc lập. Phía ông Nawat phản bác những fan tấn công tổ chức. Chỉ trong vài ngày, một lời nói trên sân khấu biến thành trận chiến về lòng biết ơn, quyền lực quản lý, sự chuyên nghiệp và ranh giới giữa góp ý với làm bẽ mặt công khai. Ngành công nghiệp couple thường bán hình ảnh gia đình. Công ty là nhà nghệ sĩ, là người thân, fan là cộng đồng cùng nhau trưởng thành. Cách gọi đó nghe ấm áp và rất dễ bán vé. Nhưng quan hệ lao động vẫn là quan hệ lao động. Người quản lý có quyền yêu cầu tiêu chuẩn công việc, còn nghệ sĩ có quyền được trao đổi trong điều kiện tôn trọng. Gọi nhau là gia đình, không có nghĩa buổi sinh nhật được miễn phí nâng cấp thành cuộc họp KPI. Và khi nói đến tiền, không thể bỏ qua vụ tranh chấp thù lao giữa Frin Becky và công ty cũ. Đây không phải drama tình cảm, nhưng lại cho thấy đằng sau hình ảnh hào nhoáng có thể là những vấn đề hợp đồng rất thật. Tháng 10 năm 2025, Idol Factory thông báo hợp đồng nghệ sĩ của Frin Sarocha và Becky Armstrong đã kết thúc. Cả hai sau đó xây dựng công ty quản lý riêng. Cuối tháng 11 năm 2025, Becky cùng luật sư công khai cho biết công ty cũ còn nợ cô khoảng 20 triệu baht tiền thù lao. Theo phía Becky, trong phần lớn năm 2025, cô không nhận được khoản thanh toán đầy đủ, dù công ty đã nhận tiền từ khách hàng. Luật sư nói hai bên đã họp nhiều lần, có một khoản thanh toán nhỏ vào tháng 10, nhưng phần lớn số tiền vẫn chưa được giải quyết. Becky cũng cho biết rắc rối hợp đồng ảnh hưởng đến khả năng tiếp tục một số dự án, trong đó có 4 Elements,
dù cô muốn hoàn thành công việc. Ngay sau đó công ty mới đại diện cho Frin thông báo cô cũng bị thiệt hại khoảng 10 triệu baht vì thù lao chưa được thanh toán và đã tiến hành thủ tục pháp lý. Đây là lúc fandom nhận ra một điều khá đau đầu. Nghệ sĩ có thể xuất hiện trên biển quảng cáo khổng lồ, mặc đồ hiệu tạo hàng triệu lượt tương tác, nhưng điều đó không đồng nghĩa tiền đã vào tài khoản đúng hạn. Hào quang có thể chiếu bằng đèn LED, còn bảng công nợ vẫn chạy bằng Excel. Vụ việc cũng cho thấy tại sao nhiều nghệ sĩ khi đủ lớn lại muốn tự lập công ty. Tự quản lý đồng nghĩa phải gánh thêm luật sư kế toán lịch trình và rủi ro. Nhưng đổi lại, họ có nhiều quyền kiểm soát hơn với hợp đồng và thu nhập. Fan thường nhìn việc rời công ty như một màn thoát khỏi phản diện, nhưng pháp lý hiếm khi đơn giản như phim. Một nghệ sĩ có thể đã rời công ty trên danh nghĩa, nhưng dự án cũ quyền khai thác hình ảnh và nghĩa vụ hợp đồng vẫn cần được tháo gỡ từng phần. Không có cảnh xé hợp đồng, rồi gió thổi tung giấy trong nền nhạc chiến thắng. Ngoài đời xé hợp đồng xong, luật sư sẽ bảo in lại bản khác để làm bằng chứng. Nhìn lại phần 2. Rất ít vụ bắt đầu từ chuyện hai nữ diễn viên thật sự ghét nhau. Jun Melnick kết thúc hợp tác nhưng không công bố mâu thuẫn. Linh Orm chỉ nắm tay nhau trong một sự kiện có quy định phức tạp. Orm bị cuốn vào khủng hoảng tổ chức. Charlotte trở thành tâm điểm vì cách người đứng đầu công ty góp ý công khai. Frin và Becky bước vào tranh chấp tiền bạc với công ty cũ. Nói cách khác, drama Girl Love đôi khi không nằm giữa hai cô gái. Nó nằm giữa nghệ sĩ và hệ thống kiếm tiền từ hình ảnh của họ. Chúng ta vẫn có thể yêu thích chemistry mua vé và vui khi hai diễn viên thân thiết. Nhưng hãy nhớ, couple là sản phẩm hợp tác, không phải giấy chứng nhận sở hữu đời tư. Khi cặp đôi kết thúc, fan có quyền buồn, nhưng không có quyền tấn công. Khi nghệ sĩ gặp vấn đề với công ty, hãy phân biệt thông tin xác nhận với lời đồn. Khi sự kiện xảy ra sự cố, đừng mặc định người đứng trên sân khấu phải chịu trách nhiệm cho mọi thứ phía sau cánh gà. Và đừng biến việc bảo vệ idol thành lý do để làm tổn thương một idol khác. Phần 2 đến đây xin phép khép lại. Nếu phần 1 là bài học về ranh giới giữa fan và đời tư, thì phần 2 là bài học về ranh giới giữa nghệ sĩ công ty và cỗ máy fandom. Chiếc thuyền có thể rất đẹp, nhưng phía dưới nó là hợp đồng lịch trình quyền lợi và một đội người đang cố chèo theo 4 hướng. Chúng ta cứ ship, nhưng nhớ mang áo phao đọc thông báo chính thức và giữ lại vài tế bào não trước khi tin một bài đăng viết toàn chữ in hoa. Nếu còn drama Girl Love nào đủ dữ dội để làm phần 3, hãy để lại tên bên dưới. Tôi sẽ tiếp tục lội xuống biển thông tin để các bạn được ngồi trên bờ ăn cơm hóng chuyện và vẫn giữ được huyết áp ổn định.